Quân đội Trung Quốc nổ đập xả nước, một số người chết do mưa lũ tăng cao. Nhiều người bị ép xóa bài đăng khi chia sẻ về tàu điện ngầm tử thần ở Trung Quốc. Nổ lớn ở nhà máy điện tỉnh Hà Nam do nước lũ tràn vào. Trung Quốc kêu gọi điều tra bí ẩn Covid-19 ở cơ sở Fort Detrick của Mỹ. Tổng thống Afghanistan bình thản cầu nguyện giữa đòn tấn công rocket. Lầu Năm Góc tăng cường bảo vệ vali hạt nhân của Tổng thống Biden. NASA tìm kiếm bằng chứng về sự sống cổ đại trên sao Hỏa. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh SBNC. Mưa lũ hoành hành ở tỉnh Hà Nam, miền Trung Trung Quốc đã khiến con số tử vong tăng lên 33 người. Ngoài ra, 8 người khác mất tích, 200.000 người mất nhà cửa. Từ ngày 16 tháng 7 đến nay, hơn 3 triệu người dân tỉnh Hà Nam bị ảnh hưởng nghiêm trọng do mưa lớn kinh hoàng. Lượng mưa trong các ngày từ 18 đến 20 tháng 7 lên tới 671 mm, cao hơn cả lượng mưa trung bình hàng năm khoảng 640 mm, được truyền thông xứ Trung Quốc gọi là mưa lũ ngàn năm có một. Theo báo Guardian, quân đội Trung Quốc BOA vào đêm 20 tháng 7 đã cho nổ một con đập ở thành phố Lạc Dương vì nó có nguy cơ bị vỡ bất kỳ lúc nào. Vì vậy, quân đội muốn chủ động xả nước sau khi đã cảnh báo cho người dân di tản. Do mưa lũ, hơn 500 hành khách mắc kẹt trong tuyến tàu điện ngầm ở thành phố Trịnh Châu, tỉnh Hà Nam vào tối ngày 20 tháng 7. Giữa lúc nước dâng lên đến ngực, đến vai, họ phải giữ đầu mình nhô lên khỏi mặt nước để không bị chết đuối. Cuối cùng đã có 12 người thiệt mạng. Ký ức đáng sợ từ chuyến tàu điện ngầm tử thần đang được kể lại trên mạng xã hội Weibo. Tuy nhiên, hình ảnh thi thể được đưa ra khỏi tuyến tàu ngập nước đã bị xóa và một số người dùng được yêu cầu loại bỏ các câu chuyện và hình ảnh tiêu cực để chúng không bị lợi dụng bởi thế lực thù địch nước ngoài. Khu vực chịu ảnh hưởng tồi tệ nhất là tuyến 5 tàu điện ngầm khi hành khách bị mắc kẹt nhiều giờ đồng hồ giữa dòng nước lũ đục ngầu chờ đợi đội cứu hộ. Khoảng 7 giờ rưỡi, một phụ nữ có tên là CLP, được cho là người dẫn chương trình của Đài Quốc gia CCTV, bắt đầu gửi thông điệp cầu cứu trên mạng xã hội. Tất cả đội cứu hộ và cứu hỏa, xin hãy đến giúp chúng tôi. Chúng tôi đang mắc kẹt ở tàu điện ngầm tuyến số 5. Mọi người xin hãy chia sẻ dòng trạng thái này. Nước đã dâng đến ngực rồi, tôi không thể nói chuyện được nữa, xin hãy cứu chúng tôi. Một phút sau đó, tài khoản viết thêm, có hàng trăm người ở đây, với chúng tôi thời gian là sinh mạng. Mãi đến khoảng 8 giờ 50 phút, họ mới được cứu thoát ra ngoài. Một hành khách khác cho biết họ đã đi từ tuyến số 1 lúc 5 giờ chiều ở ngoại ô thành phố Trịnh Châu hướng về ga phía đông. Tàu điện vẫn không ngừng lại khi nước bắt đầu rỉ xuống và làm ngập các khoang. Tuy nhiên, được nửa đường, tuyến tàu dừng lại và bắt đầu quay đầu trở về ga trước đó. Đó chính là lúc tàu điện bị mắc kẹt. Theo báo South China Morning Post, một luật sư ở Trịnh Châu đã đăng blog chỉ trích việc sơ tán ở tàu điện ngầm. Các hành khách vẫn phải quẹt thẻ từ nếu muốn rời khỏi nhà ga. Vì luật sư cho biết, trong một lần tàu điện ngầm ở Đài Loan gặp động đất, các cửa ra vào đã được mở rộng để giúp di tản nhanh mọi hành khách. Sau đó, luật sư nói thêm, cơ quan chức năng có liên quan đã yêu cầu anh xóa mọi bài đăng tiêu cực của mình. Hiện giờ, có nhiều người đang lên mạng tìm kiếm người thân mất tích ở tuyến số 5. Một phụ nữ đăng ảnh chồng mình kèm lời nhắn. Nếu bạn nhìn thấy anh ấy ở bệnh viện hay bất kỳ đâu, xin hãy liên hệ với tôi. Tôi và các con vẫn đang chờ anh trở về nhà. Liên quan đến vụ nổ lớn ở nhà máy nhôm điện phân thuộc Tập đoàn Điện lực Đăng Phong phát nổ kinh hoàng vào hôm 20 tháng 7, giới chức cho biết nguyên nhân là do lũ lụt tràn vào nhà máy ở tỉnh Hà Nam. Cụ thể, mức nước con sông gần nhà máy đã vượt qua mức báo động, làm sập tường chắn bên ngoài của nhà máy vào khoảng 4 giờ sáng hôm thứ Ba. Nhà máy đã lập tức ngắt điện và thực hiện di tản khẩn cấp. Đến 6 giờ sáng, nước tràn đến một lò phân giải nhiệt độ cao và gây ra vụ nổ cực lớn, lửa bùng phát và đám mây hình khói bốc lên cao bầu trời. Không ai bị thương hay mất tích trong vụ tai nạn. Hiện chính phủ đã cử nhóm chuyên viên đến giám sát quy chuẩn an toàn. Liên quan đến một thảm kịch khác ở thành phố Chu Hải, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, đội cứu hộ vào chiều tối qua ngày 21 tháng 7 đã tìm thấy 10 thi thể công nhân. Họ tử nạn ở đường hầm bị ngập nước hồi tuần trước. Như vậy, tổng số người chết lên tới 13 người. Vẫn còn một người mắc kẹt bên trong đường hầm, đang giữ liên lạc với đội cứu hộ. Tai nạn xảy ra ngày 15 tháng 7 khi nước từ hồ chứa gần đó bất ngờ rò rỉ vào đường hầm Thạch Cảnh Sơn, khiến cho 14 công nhân mắc kẹt tại vị trí cách lối ra vào khoảng 1 cây số. Đường hầm này được xây dựng để kết nối thành phố biển Chu Hải với các cây cầu dẫn đến Macau và Hồng Kông. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên hôm qua ngày 21 tháng 7 cho biết việc điều ra cơ sở nghiên cứu sinh học Fort Detrick của Mỹ là thể theo lời kêu gọi của người dân trên toàn thế giới, bao gồm Trung Quốc,
Ông Triều cho rằng Mỹ phải minh bạch về cơ sở sinh hóa này để phục vụ công tác điều tra khởi nguồn đại dịch COVID-19. Ông Triều khẳng định một lá thư được 5 triệu người Trung Quốc ký tên đã gửi đến WHO vào trưa qua, kêu gọi cuộc điều tra COVID-19 ở Mỹ. Trong khi đó, Trung Quốc bác bỏ lời đề nghị của WHO về điều tra giai đoạn 2 nguồn gốc virus corona ở Vũ Hán. Người phát ngôn cho rằng bí ẩn Fort Detrick vẫn chưa được làm sáng tỏ. Theo báo South China Morning Post, cơ sở Fort Detrick từng phục vụ cho chương trình vũ khí sinh học của Mỹ từ năm 1943 đến năm 1969. Hiện giờ, cơ sở này vẫn do Lục quân Hoa Kỳ điều hành, nhưng phục vụ cho công tác nghiên cứu các bệnh truyền nhiễm và có vai trò như cơ quan phòng vệ về sinh học của Mỹ. Hồi tháng 8 năm 2019, phòng thí nghiệm tối mật BSL-4 thuộc Fort Detrick đã đóng cửa vì lý do vi phạm quy chuẩn an toàn, sau khi thải bỏ một loại chất liệu nguy hiểm ra môi trường. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật CDC Hoa Kỳ cho biết, phòng thí nghiệm được mở lại vào tháng 4 năm 2020, thế nhưng giai đoạn ngừng hoạt động của nó đã trở thành một mỏ vàng thông tin cho Trung Quốc khai thác. Trên mạng xã hội Weibo, từ khóa Fort Detrick bằng tiếng Trung đã thu hút 270 triệu lượt tìm kiếm, với nhiều thông tin không có bằng chứng về việc Mỹ che giấu vũ khí hóa học và nghiên cứu virus chết người tại cơ sở này. Trên thực tế, phòng thí nghiệm Fort Detrick là cái tên khá xa lạ với người Mỹ, nhưng quen thuộc với hàng trăm triệu người dân Trung Quốc, chính là nhờ vào các nhà ngoại giao chiến lang từ Bắc Kinh. Na Uy hôm 21 tháng 7 đã điều các chiến đấu cơ hộ tống máy bay ném bom chiến lược của Nga xuất hiện trên biển Barents và biển Na Uy. Bộ Quốc phòng Nga cho biết thêm, các tiêm kích F-16 của không quân Na Uy đã hộ tống máy bay mang tên lửa của Nga trong một phần hành trình bay. Nga nhấn mạnh máy bay của họ đã thực hiện hành trình bay 7 giờ đồng hồ ở vùng biển trung lập. Không quân Na Uy nói với Reuters, máy bay của họ đã tuân thủ điều luật quốc tế khi hộ tống máy bay đối phương xuất hiện ở không phận quốc tế gần biên giới Na Uy. Ít nhất 3 quả rocket rơi xuống gần dinh Tổng thống Afghanistan vào hôm thứ Ba ngày 20 tháng 7, ngay sau khi Tổng thống Ashraf Ghani bắt đầu cử hành nghi thức. Trong ngày lễ truyền thống Hồi giáo Eid al-Adha, không có báo cáo thương vong trong vụ việc. Một số người tham dự buổi lễ ngoài trời bị giật mình. Thế nhưng, Tổng thống Ghani vẫn bình tĩnh cầu nguyện bất chấp tiếng nổ rền vang. Taliban đã phủ nhận có liên quan trong vụ nã rocket nói trên. Mặt khác, Taliban đã kiểm soát một nửa quận trung tâm ở Afghanistan, theo một tướng Mỹ cho biết với Reuters vào hôm 21 tháng 7. Các tay súng đã trỗi dậy trong nhiều tuần gần đây khi Mỹ rút toàn bộ quân lính vô điều kiện khỏi Afghanistan, dự kiến hoàn thành vào cuối tháng 8. Tướng Max Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ nhận định các lợi thế chiến lược quan trọng đang nghiêng về phía Taliban. Ông Milley nói thêm, hơn 200 trong số 419 quận trung tâm đã nằm dưới sự kiểm soát của Taliban, trong khi vào tháng trước, Taliban chỉ nắm giữ được 81 quận mà thôi. Afghanistan cáo buộc Taliban tàn phá hàng trăm tòa nhà chính phủ tại 29 trong số 34 tỉnh của cả nước. Lực lượng Taliban đã bác bỏ lời tố cáo này. Cháy rừng tràn lan ở miền Tây nước Mỹ và Canada, bao gồm vụ cháy suốt 2 tuần không dứt ở bang Oregon, đã và đang gây ra hậu quả nghiêm trọng hơn. Khói bụi bao trùm một phần rộng lớn ở Bắc Mỹ, gây ô nhiễm đến những nơi xa như thành phố New York. Hiện Mỹ có hơn 80 vụ cháy rừng đang bùng phát ở 13 tiểu bang miền Tây, thiêu đốt gần 530.000 hectare đất rừng và đất nông nghiệp. Trong khi đó, Canada cũng báo cáo thêm hàng trăm vụ cháy mới ở miền Trung và miền Tây nước này, bao gồm 86 vụ chưa thể kiểm soát ở tỉnh British Columbia, khiến giới chức phải ban hành tình trạng khẩn cấp. Do khói bụi ô nhiễm bị các luồng gió mạnh thổi đi, những người sống cách xa hàng ngàn dặm cũng phải trải qua đợt không khí tồi tệ, có thể gây hại cho mắt, mũi và phổi. Khói bốc cao đến nỗi dễ dàng nhìn thấy từ không gian. Mùi cháy rừng ở Bắc Mỹ đang dữ dội hơn bao giờ hết, trùng hợp với đợt nắng nóng kỷ lục khiến hàng trăm người chết. Các máy bay phản lực của lực lượng phòng vệ Nhật Bản đã bay lướt trên sân vận động Olympic vào khoảng 12 giờ trưa ngày 21 tháng 7 để chào đón sự kiện khai mạc Thế vận hội. Các máy bay còn vẽ biểu tượng những vòng tròn Olympic trên bầu trời. Phi đội cất cánh từ căn cứ không quân ở tỉnh Saitama, bay đến gần tòa nhà chính phủ đô thị Tokyo và bay vòng quanh tháp Tokyo trước khi tiến đến gần sân vận động. Sự kiện khai mạc Olympic Tokyo đã bị trì hoãn hơn một năm, sẽ tiến hành vào ngày mai 23 tháng 7. Phi đội của lực lượng Nhật Bản đã lên kế hoạch biểu diễn vào sáng hôm đó, tuy nhiên lịch trình không được công bố để tránh nhiều người tụ tập chờ xem. Hiện Tokyo vẫn đang ở giữa tình trạng khẩn cấp do dịch Covid-19 bùng phát mạnh. Đúng như lo ngại của người dân Nhật Bản, hiện có nhiều vận động viên được báo cáo nhiễm Covid-19 ở làng Olympic. Hôm nay, 22 tháng 7, ban tổ chức Thế vận hội thông báo có thêm 2 vận động viên dương tính, nâng tổng số vận động viên mắc Covid-19 đến nay là 87 người. Trưởng ban tổ chức Thế vận hội hôm 20 tháng 7 cho biết, không loại trừ khả năng phải hủy bỏ sự kiện nếu số ca nhiễm tăng cao ngoài tầm kiểm soát. Việc xét nghiệm sẽ liên tục được tiến hành. Hiện tại, Thế vận hội Tokyo diễn ra khá buồn tẻ vì cấm khán giả đến xem nhằm hạn chế nguy cơ truyền nhiễm virus corona.
Một cơ quan giám sát ở Lầu Năm Góc hôm 20 tháng 7 cho biết sẽ nâng cao quy chuẩn an toàn đối với chiếc vali hạt nhân của Tổng thống Mỹ. Vali này chứa mã code có thể giúp Tổng thống phát động đòn tấn công hạt nhân. Việc nâng cao quy tắc an toàn là do Lầu Năm Góc đánh giá lại các nguy cơ sau sự kiện rúng động ngày 6 tháng 1. Cụ thể, Lầu Năm Góc có thể tăng cường số quan chức giám sát và phản ứng trong trường hợp vali hạt nhân bị lạc mất, bị đánh mất hay trở thành chủ thể để thương lượng. Trong vụ ngày 6 tháng 1, cựu Phó Tổng thống Mike Pence đã phải mang vali hạt nhân dự phòng đi cùng ông đến nơi an toàn, trong khi được một quan chức quân đội theo sát hộ tống, giữa lúc đám đông xông vào tòa nhà Quốc hội. Sự việc đã dấy lên lo ngại về nguy cơ tăng cao đối với vali hạt nhân. Việc cựu Tổng thống Donald Trump từ chối tham gia lễ nhậm chức của người kế nhiệm Joe Biden vào ngày 20 tháng 1 cũng từng đặt ra các thử thách mới trong việc chuyển giao và bảo quản chiếc vali nguy hiểm. Robot tự hành của NASA trên sao Hỏa đã bắt đầu nhiệm vụ lịch sử là tìm kiếm sự sống thời cổ đại trên hành tinh đỏ, theo các nhà khoa học NASA cho biết vào ngày 21 tháng 7. Robot sẽ làm việc liên tục 7 ngày một tuần để kiểm tra và phân tích các nhiệm vụ phức tạp, bao gồm lấy mẫu đất từ miệng núi lửa Cedro, mà các nhà khoa học tin rằng miệng núi lửa này đã từng rộng đến 40 km, có khả năng chứa bằng chứng về sự sống thời nguyên thủy. Một khoa học gia từ NASA cho biết, chúng tôi đang tìm hiểu lịch sử xa xôi của hệ mặt trời. Tuy nhiên, chúng tôi hiện chỉ dám kỳ vọng nếu sự sống thật sự tồn tại, có lẽ cũng chỉ là các vi sinh vật mà thôi. Dù vậy, giới khoa học Mỹ vẫn nuôi hy vọng sự tác động của thiên thạch đã làm hình thành miệng núi lửa Cedro, dường như cũng tạo ra môi trường cho phép sự sống tồn tại. Đã có bằng chứng về một dòng sông chảy qua Cedro thời cổ đại, tạo nên vùng đồng bằng ven sông, dù dòng chảy đã khô hạn từ rất lâu. Nhiệm vụ của robot tự hành mà NASA gửi lên sao Hỏa là tìm kiếm manh mối về đất sét, vốn chỉ được tạo nên khi có yếu tố nước tồn tại. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng được phát sóng lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.